về chủ đề chấm dứt tranh cãi về Man City và Arsenal. Trong suốt mùa trước và một phần mùa này, có rất nhiều ý kiến trách cứ Man City liên quan đến việc tiếp thêm sức mạnh cho Arsenal, nhưng giờ không còn ai hỏi Pep về câu chuyện này nữa. Mùa trước, người ta thường xuyên nhắc đến những sai lầm của Man City khi bán cả Gabriel Jesus và Zinchenko cho Arsenal, biến họ trở thành đối thủ cạnh tranh chức vô địch đáng gờm. Nhưng rốt cuộc, Man City vẫn vô địch Premier League. Họ còn hoàn tất cú ăn ba vĩ đại với hai danh hiệu khác gồm FA Cup và Champions League. Zinchenko cùng Jesus đã có một sự nghiệp tuyệt vời tại Etihad và được Man City bán thu về lợi nhuận. Tuy nhiên, về bản chất của hệ thống ở Man Xanh, đồng nghĩa câu lạc bộ vẫn tiếp tục phát triển, kể cả cái tên nào rời đi. Điều đó đúng với Jesus, Zinchenko cũng như Mikel Arteta vào năm 2020. Gần đây nhất, Man City để hụt Declan Rice vào tay Arsenal. Trước đó, mất một nhân vật quan trọng ở hậu trường vào tay đối thủ Nicolas Jover, một chuyên gia về tình huống cố định. Man City đã đưa Jover về Etihad từ Brentford vào năm 2019. Người đàn ông này đã giúp biến điểm yếu lớn nhất của Man City giữa thời Pep thành điểm mạnh. Trong 3 mùa giải trước, khi Jover đến, Man Xanh nhận số điểm dòng ở các tình huống cố định, hiệu số giữa các bàn thắng ghi được và các bàn thua phải nhận từ những pha bóng này là 5. Trong 2 năm Jover làm việc, Man City đã tăng con số này lên 9, cho thấy sự cải tiến rõ rệt. Đó là một tham vọng lớn khi Jover theo chân Arteta rời Man City sang Arsenal vào năm 2021, và những gì vị chuyên gia này làm được cho cho Emirates thực sự rất ấn tượng. Theo thống kê, thì số bàn thắng mà Arsenal ghi được từ các tình huống cố định đã tăng lên khoảng từ 10% lên đến tân số là 25% trong 3 mùa giải qua. Riêng mùa này thì pháo thủ đã sở hữu 20 bàn từ các tình huống cố định, bao gồm 2 đến từ trận Derby Bắc London với Tottenham vừa qua. Nhiều hơn năm so với Man City, trông thì tưởng Man Xanh thiệt hại nặng nề, nhưng họ thực tế vẫn sống khỏe, thậm chí còn tốt hơn. Carlos Vicente được giao đảm nhận công việc thay Jover tại Etihad sau khi thăng chức từ câu lạc từ đội U18 Man City. Ngoài ra, người nhà vô địch đương kim vô địch còn đưa Jack Wilson, một chuyên gia phân tích về các tình huống cố định từ câu lạc bộ Brentford, vào giữa mùa trước để cải thiện chất lượng hơn nữa. Mùa giải đầu tiên của Man City với Vicente chứng kiến họ lập kỷ lục Premier League, ghi 21 bàn từ các tình huống cố định, chỉ để thủng lưới đúng một lần. Hiệu số 20 bàn là con số cao nhất mà một câu lạc bộ ghi nhận được trong kỷ nguyên Premier League. Mùa giải trước chứng kiến sự suy giảm xuống cộng 7, nhưng vẫn là mức giúp Man City đứng thứ 3, ngang bằng Arsenal, chỉ kém Tottenham và Liverpool.